Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan theo một cách rất dễ. Khi có những cây hoa lan với những cành đã bị khô và phần này đang bị thối, những chiếc lá này nó đã làm cho những cây hoa lan bị hư rất nhanh. Luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Cành đã bị khô hoàn toàn, nên các bạn hãy bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Rễ đã bị hư rất nhiều, chất trồng rất ẩm. Nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Với những cây hoa lan mua về, khi gặp những tình trạng như thế này thì các bạn cũng bỏ hết tất cả những chất trồng cũ và chúng ta tiến hành thay chậu cho cây. Cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối. Những rễ này đã bị hư và đã bị khô héo hoàn toàn. Và phần này nó đã bị hư nên các bạn hãy cắt ngang đây. Khi chúng ta thấy phần này vẫn còn xanh và tốt như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh rất tốt. Và cành khô này các bạn cũng cắt bỏ. Chúng ta chỉ hồi sinh được khi phần này vẫn còn tươi và được khỏe mạnh. Nếu như phần này không tươi thì không thể nào hồi sinh được. Và một điều lưu ý là các bạn hãy rửa cho thật sạch. Khi chúng ta làm cách này, nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Sau đó hãy sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Nếu các bạn có những gốc hoa lan mà nó như thế này thì chúng ta được bỏ đi. Vì với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những gốc cây này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi nhỏ. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển rất tốt. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Cho vào 500 ml nước
Các bạn sẽ để trong 30 phút để những dưỡng chất có trong tỏi sẽ được hòa tan vào nước. Sau 30 phút, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho nước tỏi vào đây. Hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng. Trong tỏi có tính kháng khuẩn và có mùi, nó sẽ xua đuổi các loại côn trùng, giúp cho những cây yếu và chậm phát triển sẽ luôn được xanh và được khỏe hơn. Nếu hoa lan của các bạn đang bị yếu do nấm và côn trùng thì chúng ta nên sử dụng cách làm này. Lá sẽ xanh và cây luôn được khỏe mạnh, giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất dễ dàng tìm thấy tại nhà. Sau đó hãy tưới nước này vào gốc của cây, bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan rất yếu vẫn được hồi sinh rễ. Và cây luôn được xanh tốt, khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho cây phát triển và hồi sinh. Các bạn hãy bôi một ít bột quế vào đây. Sau đó hãy để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, giai đoạn này chúng ta sẽ rất yên tâm để hồi sinh cây. Vì phần này đã khô lại, nó giúp cho vi khuẩn và nấm không phát triển. Phần này sẽ được hồi sinh tốt hơn. Các bạn sử dụng nắp của một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Sử dụng một miếng bông mềm hút nước. Chúng ta sử dụng thêm một miếng bông mềm nữa. Sau đó các bạn quấn phần gốc hoa lan vào đây. Và hãy đặt vào như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Chỉ bao nhiêu đây nước. Nước sẽ không chạm vào gốc.
miếng bông sẽ được hút nước lên để giúp cho phần này ẩm nhưng không ướt. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Chỉ kiểm tra để bổ sung thêm nước. Cách làm này sẽ giúp cho cây hồi sinh rất tốt và rất dễ. Sử dụng một nắp nhựa và khoét lỗ trên đây để giúp trao đổi không khí. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này thì nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất tốt. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển được nhanh và dễ hơn. Do phần này luôn được giữ ẩm và nó là điều kiện rất tốt để giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên. Nó sẽ phát triển rất tốt khi các bạn sử dụng cách làm này. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Và đến giai đoạn này, khi cây đã được phát triển tốt thì các bạn hãy để cây vào vị trí cũ và không được dịch chuyển chậu cây. Hãy thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm và để cây hoa lan vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, rễ sẽ được phát triển thêm. Và khi rễ dài đến đâu, chúng ta có thể bổ sung nước thêm để giúp cho những chiếc rễ này hoạt động. Và cách làm này nó đã tạo điều kiện giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh. Một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh hơn. Khi độ ẩm được duy trì tốt thì nó là điều kiện rất tuyệt vời để giúp cho rễ phát triển. Và điều này cũng sẽ khuyến khích giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển của chúng ta được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Và giai đoạn này là thời điểm rất thích hợp để chúng ta trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Phương pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển tốt hơn khi chỉ còn lại phần gốc duy nhất. Và bây giờ mình sẽ trồng lại cây hoa lan này. Hãy chọn chậu thoát nước tốt. Trồng lại cây bằng vỏ thông. Khi mới trồng, các bạn có thể để cây ở nơi mát từ 3 đến 5 ngày. Khi cây dần ổn định, sẽ cho cây ra ánh sáng và chăm sóc bình thường. Tưới nước để giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.